Ooh! Wow! Ho ho! Nice! Yeah! Yippee! Yahoo! Yeah! Wow! Ho, ho, ho! Okay. Yow! All right. Aha! You. Wow! Yeehaw! Yow! Ooh! Nice! Okay, let's go. Yay! All right. Ooh! Wow! Hooray! Yay! Okay. Wow! Yahoo! Okay. Aha! Okay. Hmm. Aha! Nice! Aha! Yow! Wow! Ooh! All right. Okay, let's go. Ho, ho, ho! Yay! Yow! Okay.
Aha! Okay. Wow! All right. Wow. Wow. Yeehaw. Wow! All right. Hooray! Yippee! Woo! Hey! Yahoo! Wow! Hey! Come on! Hai con chơi ở đây à? Bim, ở đây nè. Ui giời. Đâu về đây ngồi Bim ơi. Bim về đây bố xem nào. Bim sang đây. Hai con làm nhà mới đẹp thế nhỉ? Đâu về đây không chơi đùa nhau nữa. Rồi, Bim ngồi đây. Bố cho ăn nào. Làm được nhà đẹp thế. Sói có hộ làm không? Sói có hộ Bim không? Đây bố cho ăn nhá. Đây. Bố cho ăn. Ngon quá nhỉ. Hai đứa làm được nhà. Sói ơi, xuống đây, bố cho ăn nào. Con ngồi xuống đây. Sói con ngồi đây. Sói ơi, xuống đây. Đây. Con ơi. Xuống đây ngồi ăn, con ngồi đây, đúng rồi. Ngồi đây ăn nhá, làm mệt không? Anh em làm nhà mệt không? Bim làm từ sáng đến giờ. Đấy, bố thì làm mệt, bố lấy củ đậu cho ăn nhá. Làm mệt nhá, ăn đi nhá. Bật hết quần áo rồi, toát cả mồ hôi rồi nhá. Bim cũng thế nhờ, anh Bim làm vất vả hơn sói thì đỡ được tí nào không? Mà lắm thì nhá. Rồi nhờ, làm nhà sàn đẹp thế rồi. Chắc lịch bây giờ mùa mưa gió Bim ngồi rồi nha. Ngon lắm, mát lắm nhờ. Khói lên vai bố đi. Nào hai anh em ngồi lên đây cho bố xem nào. Nào, Bim ơi, Bim ơi, ở đây. Đấy đúng rồi, ngồi đây cho bố xem chào không nào. Ngồi đấy. Mệt à? Mệt con trai à? Nào, con ngồi lên đây nào. Ui giờ ngồi lên đây cho bố ngắm xem nào. Đúng rồi, sói không? Đấy. Sói ngồi đây nhá, sói ngồi đây cho bố ngắm xem chào không, con ngồi lên đây. Đấy đúng rồi, đây bố cho con miếng nữa nào. Bim ơi, sói ơi. Đây con ngồi đây ăn nhá. Ui rồi nhà đẹp lắm nha. Nhà đẹp quá nha. Đó rồi Bim, sói ngồi đây nhá. Biết rồi, biết là mệt rồi nhưng mà bố không ngồi được nha. Bố cho ăn rồi. Trời ơi. Sói ơi ngồi chơi nhá Bim. Con ngồi đây nào. Mệt rồi thì ngồi lên đây. Con ngồi lên đây. Đúng rồi, con ngồi đây, con ngồi ra đây nào. Con ngồi ra đây. Đúng rồi, quay mặt về đây ăn. Sói ơi, sói về đây. Đấy, sói ngồi đây ăn này. Đây, sói này, ngoan lắm nhỉ. Hai con ngồi trên mái nhà thế nào. Đi ngồi lên đây cho bố ngắm thế nào. Đi bên đây. Đi đấy. Đấy, sói ơi. Đâu con ngồi qua mặt đây. Đẹp quá nhỉ. Sói ơi, sói đâu? Sói đâu về đây. Ngồi lên đây.
Đấy, con ngồi đây nhá. Ui rồi ngồi lên nóc nhà mới mà nha. Hai con làm được nhà mới ngồi lên cao ăn nha. Đấy, bố thưởng cho mấy đứa một miếng nữa rồi. Rồi, làm chịu khó bố cho nhá. Ngon lắm. Rồi cho Bim cho sỏi miếng mới nữa. Cất đi nha. Đấy, một cái này thì bố cất. Ăn hết đi nha. Rồi làm toát hết mồ hôi mà. Bim ăn đi nhá. Mệt rồi nha. Tí nữa bố tắm rồi nha. Tắm rửa sạch sẽ đi nha, làm bẩn hết người rồi. Rồi. Đấy, vẫn còn nhiều. Đây là Bim chưa nè. Đấy. Thưởng cái sói nữa nè. Sói còn đời, Bim ăn đi nhá, bố ăn rồi. Ngon không? Mát mà nhỉ? Hai đứa ngồi đây ăn chơi nhá, để bố đi làm việc nhá. Bố về nhà là về nhà nhá, con ngồi đây ăn chơi nhá. Xong việc rồi nhá, ở đây nhá. Đi theo ạ, ngồi đây ăn bố đi làm việc nhá. Rồi, thôi, ngồi đây, bố đi làm việc nhá. Bố cất đĩa này đi nhá, hai đứa ngồi đây nhá, ăn chơi đi nhá. Yay!